Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đến với chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Thưa quý vị, trong chăn nuôi thỏ, bệnh cầu trùng là bệnh khá phổ biến, rất hay thường gặp. Bệnh có thể giết chết cả một đàn thỏ do khả năng lây nhiễm nhanh, tiên lượng điều trị thấp và khả năng tái nhiễm rất là cao. Chính vì vậy, nếu bà con không có biện pháp phòng, phát hiện và điều trị bệnh cầu trùng sớm thì bệnh sẽ gây ra những thiệt hại rất lớn cho bà con chăn nuôi. Trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet xin mời bà con cùng đồng hành và theo dõi bệnh cầu trùng trên thỏ. Về nguyên nhân bệnh, đây chính là một căn bệnh do một loài cầu ký sinh trùng có tên là Coccidia gây ra. Người ta đã tìm và phát hiện được 25 loài Coccidia có trong đường ruột của thỏ. Chúng ký sinh ở những cái mô và cơ quan đặc hiệu của thỏ, đó là gan và ruột. Vâng, để bà con có thể hiểu hết về cái quá trình phát triển của cầu trùng trong cơ thể thỏ, từ đó có những cái liệu trình xử lý, cắt đứt cái quy trình phát triển của cầu trùng, mang lại hiệu quả tốt nhất, triệt để nhất trong quá trình phòng và điều trị bệnh cho thỏ của nhà mình, tránh được hiện tượng mắc đi, mắc lại cầu trùng trên đàn thỏ, gây tổn hại về kinh tế cũng như là ảnh hưởng đến hiệu quả của việc chăn nuôi. Thì bà con hãy cùng theo dõi đoạn video tư liệu của chương trình Dr. Vet nhé. Bà con nên biết rằng, ngay cả những con thỏ khỏe mạnh, không hề có bất kỳ cái triệu chứng gì cũng có thể là những con vật đang mang mầm bệnh. Các noãn ăn của cầu trùng sẽ theo phân ra ngoài môi trường, chúng lẫn vào thức ăn, nước uống và xâm nhập vào cơ thể thỏ, phát triển theo chu kỳ kéo dài từ 4 đến 14 ngày. Trong dạ dày thỏ, dưới tác động của các yếu tố như pH, men tiêu hóa, thành noãn nang sẽ được phá vỡ và các bào tử sẽ được giải phóng ra ngoài. Sự tác động của các enzyme tiết ra từ dịch mật, dịch tụy trong tá tràng của ruột non sẽ kích thích tới các bào tử hoạt động. Các bào tử xâm nhập vào tế bào của thành ruột và bắt đầu phân chia vô tính, tạo ra nhiều bào tử con. Chúng sẽ giải phóng ra ngoài tế bào và làm phá vỡ tế bào niêm mạc ruột đó. Đồng thời, các bào tử con này lại tiếp tục xâm nhập vào các tế bào niêm mạc ruột khác. Chúng ức chế tế bào ruột, gây phì đại tế bào, kết quả làm teo, nhung mao dẫn đến kém hấp thu dinh dưỡng ở thỏ, mất cân bằng điện giải, thiếu máu, giảm protein máu, mất nước do biểu mô bị bào mòn và loét. Và đến cuối của giai đoạn phân bào sẽ tạo ra các thể phân lập, hình thành nên các giao tử. Chúng tham gia vào quá trình sinh sản hữu tính để tạo ra noãn nang. Noãn nang sẽ theo phân ra ngoài môi trường và tiếp tục chu kỳ lây nhiễm nếu chúng gặp được những điều kiện thuận lợi. Như vậy, với những hiểu biết của bà con về chu trình phát triển của cầu trùng trong cơ thể thỏ cũng như là môi trường bên ngoài để hạn chế quá trình phát triển của cầu trùng thì bà con cần thực hiện tốt các điều sau. Thứ nhất là bà con phải quản lý tốt cái vấn đề vệ sinh của chuồng trại. Thứ hai, sau khi mà cắt về bà con phải rửa thật sạch và để khô. Thứ ba, nếu bà con nuôi nhiều thỏ trong cùng một chuồng thì bà con lưu ý hạn chế tối đa không được để thức ăn tiếp xúc trực tiếp với nền đất. Thứ tư, bà con phải để cho thỏ uống nhiều nước và nước này phải đảm bảo vệ sinh. Thứ năm, bà con tuyệt đối không được tận dụng những rau, cỏ hoặc cám đã bị rơi xuống đất và bị lẫn với loại phân thỏ. Đặc biệt, bà con phải chú trọng cái công tác phun sát trùng định kỳ cho toàn trại nhà mình bằng những cái chế phẩm sát trùng như là Deson Super hoặc Fitcom hay Iodine. Bà con phải thường xuyên quan sát, quản lý thỏ nhà mình để phát hiện ra những cái dấu hiệu bệnh sớm nhất. Đối với bệnh cầu trùng trên thỏ, tùy thuộc vào cái số lượng noãn nang mà thỏ ăn phải thì cái tiến trình bệnh và cũng như biểu hiện bệnh thể hiện khác nhau. Ban đầu, bà con có thể quan sát thấy đàn thỏ nhà mình có biểu hiện giảm ăn, mệt mỏi, xù lông và đôi khi có biểu hiện sốt nữa thưa bà con. Thứ hai, trên đường tiêu hóa, thỏ sẽ có biểu hiện là tiêu chảy, phân thường có lẫn máu và có những cái sợi nhầy, thỏ đi nước tiểu màu trắng đục. Như tôi đã nói với bà con ở đầu chương trình, cầu ký sinh trùng Coccidia thường ký sinh ở hai cơ quan đặc hiệu đó là ruột và gan và gây ra hai thể cầu trùng đó là cầu trùng ruột và cầu trùng gan. Sau đây tôi sẽ cùng bà con tìm hiểu kỹ hơn về thứ nhất là thể cầu trùng ruột. Thể này bắt gặp phổ biến ở thỏ mới cai sữa nhưng vẫn có thể bắt gặp ở những cái thỏ lớn hơn, tuy nhiên tỷ lệ nhiễm và gặp của nó sẽ thấp hơn. Sau khi noãn nang được xâm nhiễm vào với một cái số lượng đủ động lực thì từ 4 đến 6 ngày thỏ sẽ gầy đi rất nhanh, có thể sụt giảm đến 20% khối lượng cơ thể. Lúc đó thì thỏ có khả năng chết trong vòng 24 giờ.
Trước khi thỏ chết, thường xuất hiện cái hiện tượng đó là tê liệt và hôn mê, co giật. Việc mổ khám ở thế bệnh này sẽ giúp bà con thấy được những cái bệnh tích rõ ràng như là bệnh tích về hoại tử, loét, chảy máu, phù nề ở đoạn hồi tràng và các phần khác của ruột. Thứ hai, khác biệt hoàn toàn với lại thể cầu trùng ruột, thể cầu trùng gan thì thường xảy ra ở thỏ ở mọi lứa tuổi, với các biểu hiện như là mệt mỏi, khát nước. Quan sát ở phần lưng và phần chân thì thấy sự teo giảm, sụt cái lượng thịt trông rõ rệt. Đặc biệt ở thể bệnh này thì cái bụng của thỏ bị phình to do cái hiện tượng tích nước, do thiểu năng cái chức năng của gan. Các bạn nên lưu ý, thể này thì thường diễn ra chậm hơn, đôi khi có thể kéo dài hàng vài tuần. Trước khi chết, thỏ thường có biểu hiện hôn mê. Khi mổ khám ở thể bệnh này, bà con sẽ bắt gặp những bệnh tích như sau. Đó là gan có những cái nốt trắng bao phủ toàn bộ bề mặt gan. Các bạn có thể quan sát được hình ảnh giữa gan thường và gan của thỏ đang bị cầu trùng thể gan để có thể thấy được cái sự khác biệt rõ rệt. Về túi mật và ống dẫn mật thì bà con có thể nhìn thấy chúng bị căng lên và to ra. Nếu có điều kiện, bà con có thể soi tiêu bản tế bào gan thì sẽ có thấy được sự hiện diện của cầu trùng trong tế bào gan. Vâng, với những cái hướng dẫn chi tiết như trên thì tôi hy vọng rằng bà con có thể phân biệt được thỏ nhà mình đã bị nhiễm cầu trùng chưa và đang nhiễm ở thể nào. Vậy, thỏ nhà mình đang bị nhiễm cầu trùng thì phương pháp điều trị được đặt ra là như thế nào? Tuy có tới 2 thể bệnh, đó là cầu trùng ruột và cầu trùng gan ở bệnh cầu trùng trên thỏ, nhưng về phác đồ điều trị thì chúng ta chỉ cần dùng chung một phác đồ điều trị là vẫn có thể xử lý được vấn đề. Đối với cầu trùng gan thì chúng ta tăng cường thêm thuốc bổ gan để cho tăng cường cái chức năng của gan lên, tăng hiệu quả điều trị bệnh. Bà con chú ý, điều trị bệnh cầu trùng ở trên thỏ gặp rất là nhiều khó khăn và bệnh có thể tồn tại suốt đời. Việc điều trị bằng thuốc diệt cầu trùng chỉ thành công đối với những cái trường hợp mà chúng ta phát hiện sớm khi mà thỏ mới nhiễm bệnh từ lúc 5 đến 6 ngày. Ngay cả khi điều trị bệnh thành công thì tỷ lệ tử vong và tiêu chảy vẫn có thể tiếp diễn trong một vài ngày, thưa quý vị. Thậm chí, đối với các bạn mà không thực hiện nghiêm ngặt cái công tác vệ sinh sát trùng và quản lý nguồn thức ăn hợp vệ sinh, tránh xa mầm bệnh thì bệnh có thể là tái đi tái lại nhiều lần sau 1 đến 2 tuần. Sau đây là một số phác đồ điều trị mà chương trình Dr. Vet khuyến cáo tới quý vị. Bà con chú ý nhé, một phác đồ điều trị bệnh cầu trùng trên thỏ sẽ bao gồm các thành phần như sau. Thứ nhất là men. Men sẽ giúp cho việc cân bằng lại hệ vi sinh vật đường ruột. Bà con có thể tham khảo các sản phẩm như Dapro hay Hapro của công ty Samai. Bà con sẽ lấy các sản phẩm men này trộn cùng thức ăn cho thỏ 2 lần trên ngày theo liều khuyến cáo của nhà sản xuất. Thứ hai đó là điện giải. Điện giải sẽ giúp cho thỏ bù đắp lại cái lượng điện giải mà đã bị mất do quá trình tiêu chảy ở bệnh gây ra. Bà con có thể sử dụng đến sản phẩm GCKC. Tại sao tôi lại khuyến cáo sử dụng sản phẩm GCKC? Vì đây là sản phẩm hoàn toàn không chứa các vitamin nhóm B. Vì tất cả các nhóm vitamin nhóm B đẩy con cầu trùng này phát triển mạnh nên bà con tuyệt đối không được sử dụng những cái chế phẩm có vitamin nhóm B trong quá trình phòng và điều trị bệnh cầu trùng nhé. Bà con đem pha cùng với nước sạch cho thỏ uống tự do theo liều khuyến cáo. Thứ ba, đó là thuốc diệt cầu trùng. Có rất nhiều thuốc diệt cầu trùng và sau đây tôi sẽ đưa ra một số các loại thuốc diệt cầu trùng có hiệu quả mà thực tế bà con ta đã được sử dụng ở các trang trại đem lại những hiệu quả cao trong điều trị. Thứ nhất, bà con có thể tham khảo sản phẩm Intracox của Interchemi Hà Lan. Thứ hai là sản phẩm Biocox của Biovet. Thứ ba, bà con có thể tham khảo sản phẩm Baycox 5% của Elanco. Các thuốc này đều được bào chế ở dạng nước rất tiện sử dụng và nó đã đem lại hiệu quả cao. Còn một lưu ý nữa mà tôi xin nói và chia sẻ với bà con để bà con đỡ phải lúng túng trong quá trình tìm hiểu về liều sử dụng cho thỏ nhà mình. Hầu hết các sản phẩm diệt cầu trùng mà tôi đã đưa ra ở trên thì trong hướng dẫn sử dụng của chúng không có ghi liều sử dụng cho thỏ. Bà con yên tâm, bà con hoàn toàn có thể sử dụng và điều trị tốt cái cầu trùng ở trên thỏ nhà mình với liều đang dùng cho lợn. Thứ tư, đó là kháng sinh phòng cái phát. Như bà con đã biết thì cái bệnh cầu trùng sẽ gây tổn hại lớn đến hệ thống đường tiêu hóa. Chính vì vậy, cái việc kế phát các bệnh đường tiêu hóa khác, ví dụ như viêm ruột hoại tử và các bệnh khác sẽ rất dễ dàng xảy ra. Nên việc sử dụng các
kháng sinh để phòng cái phát là một cái điều cực kỳ quan trọng. Bà con có thể sử dụng các sản phẩm như là Biosilin 200 WS, Intertrim 480 Oral. Thứ 5, đó là thuốc sát trùng. Việc xử lý môi trường đóng vai trò quan trọng trong cái việc ngăn chặn việc lặp đi lặp lại bệnh cầu trùng trong quá trình điều trị bệnh cầu trùng trên thỏ. Để hạn chế việc di chuyển và gây stress cho thỏ thì khuyến cáo bà con nên sử dụng những cái chế phẩm sát trùng an toàn có thể sử dụng cho đàn thỏ của nhà mình. Đó là sản phẩm Deson Super hay là Iodine. Đối với những các chế phẩm này, bà con có thể tiến hành phun sát trùng ngay cả khi có mặt thỏ ở trong trại, ở trong chuồng. Để hiệu quả điều trị được tốt nhất và triệt để thì bà con nên tiến hành điều trị cho toàn đàn thỏ nhà mình trong thời gian tối thiểu nhất là 5 ngày và lặp lại để cho quá trình điều trị này được cao và hiệu quả nhất sau 5 ngày của liệu trình trước. Vâng, chúng tôi, những người thực hiện chương trình Dr. Vet ngày hôm nay, rất mong những thông tin hữu ích của video này sẽ giúp bà con ứng dụng tốt vào việc xử lý cầu trùng trên trang trại thỏ nhà mình. Chúc bà con chăn nuôi năng suất, hiệu quả, xử lý được mọi mối nguy về dịch bệnh trên thỏ. Đừng quên like, share và ủng hộ video của chúng tôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.